Ok, anh em chơi tiếp nhá. Đấy thì sau khi giúp được Dandelion xong thì biết được thông tin là Siri đang cần giải một cái lời nguyền. Thì bây giờ chắc là trong thành phố Novigrad này xong rồi thì mình đi làm nhiệm vụ quanh quanh đây thôi. We are grateful that we wanted to demonstrate that. So we got this wee gift for you. Anh biết ơn mình đã Portrait of the hierarch. Nice. It's nothing really. Got oodles of them. Just if you wouldn't mind not mentioning where you got it. All right. All right. Farewell. Có mỗi thế thôi à? Con này tặng đồ cho mình để mình không nói cho mọi người biết về vị trí của bọn này ở đây. Mình nói làm gì đâu. Chả làm cái mẹ gì cả. Well, baby. So long. Nó cứ nhảy quest thế nhở? Mình không ấy mà. À đúng rồi, có cái nhiệm vụ mà để mà giúp cái em gái của cái thằng gì ấy nhở? Đúng rồi, đây là cái thằng này đây. Đúng là cái thằng mình cần gặp đây. Ruchi, tôi đến với cậu đây. Gì đâu nhá. What is that? Long live eccentrics. Giúp các em gái. Rồi. À đây, Roman Roach. Geralt of Rivia, safe and sound. Kill. Anh bảo là anh có vấn đề đúng không? It's Vess. Là Vess. She took a couple of lads across the river. Cô ấy She đưa một plans to hit the Black số, Ones at Mulberdale. một số lính đi đánh bọn Sounds about like what Nilfgaardian. guerrilla fighters do. Yes, when they're ordered to. Giống như là việc cô ấy Whereas I cần làm. forbade her from leaving camp. Rồi Indefinitely. nếu mà họ được ra lệnh như thế. Nhưng mà lần này thì không phải. Tôi đã cấm cô ấy rồi. Không tin tưởng Vess nữa à? Don't trust Vess anymore. Bollocks. She's Không. prepared to die for me. Cô Oh, ấy that's sẵn not the sàng problem. chết vì tôi. Nhưng No mà one đó không phải là distinguishes a vấn soldier đề. from a common swashbuckler. The uniform. It's a serious question. A rhetorical one. So instead of waiting for an answer, just enlighten me. Nó hỏi là Soldiers gì ấy? think tactically. They know when to strike, when to fall back, when to charge and when to hold. Vess finds this Tức là ý mày là mày thông minh chứ gì? She's Mày thông minh chứ gì? hot-headed. Còn Yet in con guerrilla bé thì không. warfare, one false step and you're fucked. I confined her to the camp because I feared that sent out she'd go rabid and make a mistake. I was right. Sợ là khử con đấy đi thì nó sẽ bị làm hỏng hết kế hoạch đấy. Thế tức là mày không tin nó chứ còn gì nữa. Không tin vào khả năng của nó. Mày bảo nó ngu. Why Mulberrydale? Sao lại Why'd Vess Mulberrydale? go there? The Sao peasants lại from the Vess đến village đấy? aided us earlier. The Tại vì người dân ở Nilfgaardians learned đấy of this. giúp chúng tôi. Word got out Nhưng they're mà planning a Nilfgaardian đã punitive biết là expedition. Probably hang every fifth villager. Bọn Nilfgaardian biết là Honestly, người dân ở đấy Vess's giúp bọn desire này, to thế save nên là the bọn villagers Nilfgaardian makes muốn đến để sense. giết, thế là Vess What muốn doesn't is your opposition to the giúp plan. người dân. War means death, not only for the Chiến tranh soldiers, tức là phải for the chết. common folk as well. Không, You can't save không chỉ them là all, it's that simple. lính mà còn là Funny. dân nữa. Had you for an idealist. You were right to, are right to. But I have one ideal, a free Temeria, Bữa and I'm prepared to sacrifice anything for it. phải sẵn sàng hy sinh tất cả mọi thứ để mà được để mà làm Temeran tự do. Tôi có thể làm cái gì? All right, so you've got a problem. Insubordination. What am I supposed to do about it? I doubt Vess has entered the village. More likely she and the boys lie in wait in the woods nearby. We must find her before she attacks and stop her.
Phải tìm You're a con bé và good tracker. tìm con đấy và chặn em bị Help me. chặn con đấy lại. Ok, giúp gái lại. Count Tao me ok in. ngay, không thể để một em gái Thanks, xinh girl. đẹp như vậy chết được. I'll owe you a favor. Meet me in Velen beneath the Hanged Man's tree. It's just a short jaunt from there to Mulberydale. Ui, về lại tít tận hang Man Tree ạ, vãi nổi ạ. Đây là cái chỗ đầu tiên mình spawn vào ấy. Lúc mà đến Velen. Cho anh dai. It's the village below. Black Đây là with cái làng wolf đấy đấy. guardians already. They're Có preparing nhiều to cả execute điền đã foe. đến đấy rồi. No sign of Vess. Bọn họ đã She sẵn may be sàng kiểu impetuous, but she's not giết hết người stupid. dân ở đây. She's Nhưng mà waiting đâu for có her thấy moment. Vest đâu đâu. Probably attack after dusk once. Shh. What now? Vest đang đợi cơ hội của cô ấy. A trio, lightly equipped, sneaking closer. Over there near the... Death to the black ones! At me, Circa! Looks like we're too late. Và chúng ta đã quá muộn rồi. Geralt, we have to help. Follow me. Vậy ai đang nói xấu mình đây? Hãy từ từ thôi. Nhanh thế. Tiến lên. Sao có mỗi hai anh em mình ở đây vậy? Xong chưa? Xong chưa? Bad idea. God damn it, Vess. Have you gone completely mental? Vest, cô có bị You điên ignore không? my orders, go off on a suicide mission, and Cô đã- instead of donning a breastplate, you dash into Không nghe battle, theo mệnh shirt lệnh của open, tôi. navel and whatnot exposed. Cô muốn tự You're tử not my à? father, Roach. You've no Anh không right phải to là- tell me what to wear. Anh không phải là ba tôi. I am your commander. Anh and không you có will quyền obey gì me. bảo tôi phải làm gì cả. Guerrilla warfare. Tôi là chỉ Warfare. huy nên cô It phải involves nghe tôi. armies, for fuck's sake. I could not abandon them. They helped us. Tình It's a quá. soldier's job to kill, Vess, not save, Ôi, not Roach. rescue. If that is not Ôi. to your liking, join the Sisters of Melitele. Study to be a healer. Fucking hell. Em Give bị me your sinh nên là tha thứ được. You'll get it back when you wise up, if you wise up. Move out. One left. You took my weapon, Roach. So I must manage with my bare hands. Leave him alone. There are corpses enough here. What? You heard me. I did, and I can't believe it. He came here to murder Đúng civilians. rồi, thằng này He's đến để seen giết us. dân He làng haven't mà. returned to his camp and report. Emir knows we can kill his men. Let him learn that we can also show mercy. Vãi nổi ạ. Đúng rồi. Giết hắn đi Roach. Tôi không Noble of muốn you vấn and đề all, gì cả. but occasionally I work for Nilfgaardians. Frankly, I don't want any trouble. I don't like this. But so be it. You certainly don't deserve to suffer as a result. Well said, Geralt. A good black one's a dead black one. I'll strangle the bugger. Stand aside. I'll do it. Thằng này không đáng để sống, hiểu không? Nó đến nó giết dân làng. Trokair. Nó giết người dân vô tội. Sao mà tha được? We should go before a patrol comes along. Nói như Thank là you, nó người Geralt. tốt đấy. Ever need any help? You know where to find me. Nếu mà anh cần giúp đỡ gì thì đến gặp tôi. Mày cần tao giúp đỡ. Không cho tao quen cho đậu phộng nó hỏi là cho thông tin của em gái kia có được không? No spells. On my honor. An elf's honor worth less than a man's shit. He's
seek someone, stranger? Nó không cho elf vào trong nhà trong này. Ông gì đấy? Nhiệm vụ quanh đây vậy? The last individual who tried to come in on my business, it took them a month to find him. Am I being clear, TyBeo? What's the fuss about? Can you not treat me as a bit of healthy competition? Why are you even talking to him, Duke? I've always maintained 2 smashed knees are worth 1,000 words. Oh, get out. Glad you came. Tôi thấy anh thấy bọn này đến gây chuyện à? Đối thủ là sao? Bọn này là ở quán rượu khác đến à? What's this about? Nothing. I just wanted Là you gặp to mấy meet my new pals anh before bạn they mới bugger của the fuck tôi. off. Because we were just parting, right? Right? We'll have our reckoning yet, TyBeo. Soon. What's this? Some flea-ridden mutant got you scared, Duke? Anh sợ Just thằng say the Witcher word. này à? I'll take care of him. Anh chỉ cần nói một Take a lời thôi là peek tôi at sẽ what's giết hắn. inside, then make the midget eat it. Sound good? Next time, Earl. Let's go. Right. Lần tới nhá. Don't show your hides round here ever again. Well, that puts me up to the neck in fucking shite without a shovel. Bạn của anh à? Shady, those guys. Who were they? Puffed up fish bladders, Duke. Word does he's out to be the new Horse Son Jr., but the bugger's missing a hell of a lot. Specifically Vãi nồi coin, à. influence, Thằng này men, muốn thành class. cái thằng Hosen Junior And tiếp the theo. Errol. Nhưng mà thiếu tiền. Scumjug like few others. Skin of my arse twitches at the sight of him. Back in Mahakam, we'd send sow buggers like that down the coalface with a bundle of powder and a leaky lamp. Còn bọn nó đến đây làm What's gì? this all about? Doing business with them? Làm việc với bọn họ à? Hoặc làm kinh doanh với Exactly bọn the họ? ploughing opposite. You see, Geralt, old pal, Phải bảo là ngược lại. About to ask me for Carol help, thấy aren't you? không? the thing is, Anh muốn hỏi tôi, I anh muốn sort hỏi of sự kind giúp of đỡ của tôi owe đúng me không? some to a mutual acquaintance, Francis Bedlam, the king of beggars. To pay off the debt, I've made up my mind to get serious about Gwent. Uầy, thằng này cũng muốn chơi Getting bài này. better by the minute. Not the playing of it, mind you, but the cards themselves. The rarest of them fetch princely sums these days. Sadly, that's not exactly arcane knowledge. Thằng này bán bài Got a buyer hiếm. in heat for my collection, missing just 3 cards. Kiểu 3 lá bài. But Duke's dregs are all over my arse, so... What do you say, Geralt? Rồi đi kiếm bài cho thằng này à? I'll help you. Fine. We'll try to hunt down those cards. Which ones you need? Cần những con Fringilla, bài nào? Vigo, Isengrim, and John Natalis. Devilish hard to get hold of. Duke's been trying too, hasn't had any luck. Wait, you don't even know where to look for these Thằng cards? này còn không biết là tìm. It's not as bad as that. Mãi rồi mấy cái lá bài này ở đâu? He quit fencing recently, only deals in cards now. Z á, cái thằng ở trong Unfortunately, the LL arsewite á. won't talk to me. Not after I bought a one-of-a-kind Scoia'tael card out Đang from đấu under chung his chân lý nose. rồi, nó đang ở Summoner Rift, làm sao tao vào được? To see him. Zed. Sounds familiar. Big fish in the card pond. There's a shop along the south wall. And thank you, Geralt. I actually think I stand to pay off this debt now. No problem. See you later, Zoltan. Gặp anh sau nhé, Zoltan. Rồi đừng lo anh ra, riêng về quen là em tìm ngay. Mà còn một cái quest nữa ở đây là quest nào đây? Is this truly what you want? Snake eyes. To be a purveyor of cheap Got whores a and snake's watered tongue down as well. wine? Hey, I can't control what I inherit. But you can control what you do with it. I know, which is exactly why I'm considering. Hai nhà này cãi nhau này. Considering. If it's not one thing, it's another. Let me know. Ui, hello em. Meow. Cute nè. Easy. Sao đấy? Hai đứa cãi nhau à? Priscilla yêu mày thế cơ mà. What was that about? She spat in my face. Nó nhổ vào mặt tôi. Might as well have. Called me a whoremonger and a witless hack. Can you imagine? Wit is my Gọi thằng này là forte. fuckboy. Gotta say, Priscilla's really growing on me. Tôi rất là thích Priscilla đấy. Save it.
And why don't you save your pouting? Prove to her she's wrong. Chứng Exactly minh là what I cô ấy plan to sai do. đi. I've Đấy là always điều tôi đang dreamed muốn of mong having my muốn. own cabaret. Cabaret Bit là of cái gì? paint and plaster, and this place will do splendidly. Từ một chút Just one hitch. thay đổi là cái chỗ nơi này sẽ So, if you happen trông to rất get a là break between drowners and ekamajigs, maybe you can help an old friend out. cabaret là cái gì? Từ mình dịch đã. Chơi là phải hiểu. Cabaret là quán rượu à? Thằng này nó muốn có một cái quán rượu của riêng nó, nên là nó muốn gọi là sơn xiếc, trang trí lại cho nó đẹp Where did you hơn. get this cabaret idea? It's been a dream for years. Ever Là since ước mơ we của went thằng to ấy see từ one lâu in rồi. Oxenford. Remember? Từ khi mà nó đến The dancer hanging from the chandelier? thấy một cái And once she quán was rượu ở completely Oxenford, downside up, she called you over and I remember. muốn nó how thành could một you quán bar forget? á. And this place will be even better, I promise. Vào là nhớ cái em gái That múa is, cột ở cái of quán course, rượu đấy, thế là nó If muốn I can làm scrounge giống như together the thế. funds for some remodeling. Tao không thể cho mày mượn tiền được How mặc much dù do là you bạn bè. need? Maybe I can lend you the coin. Thank you, Geralt, but I refuse to take a single crown from you. You know what they say. Fastest way to lose a friend's to loan him some coin. Ngoài But a favor? That's different. vào là cái cách nhanh nhất để What mà kind of mất favor? một người bạn I ấy dated là this cho nó girl mượn once, tiền, vay tiền. Sophronia. Đúng thật luôn. That's a name if you can believe it. Has a merchant for a father, importer of spices from Zerrikania. And Daddy dear would never refuse his daughter dear a thing. We can borrow the coin from her. Tiền cho con bé. Sophronia, ring a bell. Name rings a bell. Isn't this the woman you abandoned without saying a word? Stepped là out for người a bottle con of gái wine, mà- never to return. Cô gái mà I anh mượn bought tiền that và wine không for ấy a đúng reason. không? Long time ago, that. Been away a while, sure. Which is why I need to draw on your authority. You've got some, you know. No matter what you might think. Có somewhat. Tôi có thể giúp gì anh trong cái việc này là mượn tiền của Fine. con bé, Tell nó me lại what muốn you lừa tình want. tiếp đấy. Trời Got ơi, a đậu feeling phộng. you've a plan all cooked up. Sophronia could still be holding a grudge after our unfortunate parting. But with a touch of help from Và là you, Sophronia I em know này she'll có thể forgive căm thù thằng and này. then give me that loan. Mà nếu mà What's this help entail? mình nói First thì of all, we có need thể to em sẽ borrow tha a thứ. dull sword from Madame Arena, one of her props. You know, the kind they use during performances? Get that, then meet me outside Sophronia's house. Anh sẽ làm gì? Let's say I agree and go see Madame Arena. What'll you be doing in the meantime? Something I have to finish. But I promise I'll do it before you come back with the sword. Có việc Then I'll cần tell làm. you the rest. Tao Fine, không but- đồng ý với Geralt, việc lừa the dối các only em butts gái in đâu. this plan will be the ones filling my seats. It'll work, you'll see. Get the sword from Madame Arena and meet me outside Sophronia's at sunset. Old man Newman left me a gift last time. What? He never given me nothing. Cái So đồ good to see chút. you. Và Dudu có biết You nhau. and Dudu know each other well? Yes, though Gọi là he's bạn never tốt told không? me much about himself. He was a merchant once. Anh từng là một Dudu always had a penchant gia. for enterprise. Probably too honest to succeed in Novigrad, though. Precisely. I've told him countless times that no matter how many times he changes his appearance, the good in him will always emerge. Bloodthirsty tyrants and vicious assassins, he played them so poorly. That must be why. Whereas he always made for an excellent trusted servant or ghost of the old king. Nó bảo là thằng Dudu kia tốt quá nên là làm thương gia không được ở trong cái thành phố Novigrad này. Và này bảo là tôi cũng biết mà,
Không, kể bất kỳ là thằng đu đu nó biến thành ai đi chăng nữa thì một cái lúc nào đấy cái lòng tốt của nó sẽ lại xuất hiện thôi. Nên là nó không đóng vai mấy kiểu mấy thằng assassin hoặc là các thứ đấy thì nó không tốt. Got a request. Need to borrow one of your props. One of the swords you use for stage battles. My, whatever do you need that for? I don't know, but Dandelion claims it's essential. Oh, yes. I suspected Master Dandelion might have a hand in this. I certainly hope you don't aim to compete with me. Voilà. Thanks. I'll try not to damage it. So long. Anh sẽ cố không làm hỏng. Đấm mày. Phát bây giờ lại. Finally made it. How lâu thế? Listen, here's the plan. Sophronia loves adventure-filled romance novels. I can be a hero in her eyes if I can just save her from a bandit. Ôi giời ơi. I'll have her eating out of my hand, and there's no way she'll begrudge me that loan. Ngày muốn đóng gọi là. Knew you'd see the sense in it right away. Trời ơi, muốn là hiệp sĩ cứu người đẹp, trời ơi, anh hùng cứu người đẹp, trời ơi, mẹ mày. Trời ơi. Tôi muốn làm anh hùng cứu người đẹp. Anh hùng cứu mỹ nhân, chu mỹ na. Bảo là mình làm trộm, xong nó lại đánh mình. Đấy là kế hoạch của mày ấy hả? That's your brilliant plan? I never called it brilliant, but any kind of plan is better than none. Kế hoạch còn tốt Written hơn your là lines không có. already. You've written what? So you know what to say during the performance. Here, What? Andrew Con mask. viết Put it on. lời Sophronia viết can't kịch cho recognize you. mình á. Ôi trời ơi. No time. Sophronia's coming. Stick to the plan. We'll meet at the Rosemary in the morning. Plant my ass. Không được, mình không thích lừa em này. Stop right there. What is this? Help! Save me! Tremble, flaxen-haired wench. Bow before the Prince of Thieves. Not so fast. Drop your sword, scoundrel. This is your first and last warning. Dandelion! 'Tis I, though the scum of the city call me the Crimson Avenger. Uầy, mày cũng nhập hội Avenger à? More like the Crimson Asshole. Silence, vermin! You shall regret the day you were born. On guard! I've been hit! Ow! To the house, quickly! He shan't get us there! Eternal fire, what do you want from us? Leave us be! This rogue will soon run off. I'm sure of it. He wouldn't chance getting caught by the guards. Would he? Mình không muốn nó lừa gái, trời ơi, đừng có lừa gái. Lừa gái là không tốt. Don't do that man. Con gái là để yêu để thương mà. Không là để lừa đâu. Chúng mày cần tiền đến mức đấy thì để tao cho mày vay. Đủ mày. Bạn mình mà làm này mình tát cho phát. Áo tuét. There's been a misunderstanding. You're here too early. We agreed to meet today, so we've come today. Supplies are all hauled in and the crew's raring to work. We'll start just as soon as our lovely directress gets round to deciding on the decoration. But Dandelion doesn't even have the coin to pay you. Đây là mình có tiền Turns để out trả he anh. does now, or soon will. At any rate, he's working on it. See, it's all peachy. So Come on, will you video. finally decide what style you want for this interior? Sao anh lại hỏi tôi? Why are you asking me? Well, the lovely lady seems to be having a hard time deciding. And Master Dandelion said he was torn between boudoir style and Boudoir là theatre cái gì? decor.
but that he'd let us know just as soon as we arrived. Now we're here, but no decision's been made. And the lady's horribly surprised she's to choose. Though apparently this whole renovation's for her sake. For me? Sửa lại là vì it's của not em này for á. me. Now would you please decide where I bust a vessel? I've no idea what Dandelion would like. Geralt, you've known him longer. Say something. Ôi mà biết được. Còn Dandelion, đúng rồi, Dandelion làm cái này vì em mà nên là em quyết định đi. But he's never so much as changed his socks for me. Never mind commissioning a full-blown renovation. He's doing this for you, clearly. You should decide. Both our lives have revolved around the stage, and cabaret's a form of theatre, in a way. Fine, let's do the theatre decor. I certainly hope it'll be to his liking. A wonderful choice it is. At last. Ôi, nhìn mông em kia kìa. Gentlemen, you're done lollygagging. Get to work. Chào anh dài nhá. Well, well. Guess this cabaret's the real thing. Ever since Dandelion inherited this Có vẻ place, như là he's talked about it constantly. I just cái việc never muốn expected làm him to một cái quán take rượu là action. thực sự. And so quickly. Ngờ là anh ấy sẽ Who knows? quyết tâm làm đến như Might thế. even settle down now. He'll have to keep an eye on the business. Who would have known? Despite what Wow. people say about him, Dandelion approaches life very rationally. Kiểu mặc kệ ngoài tai là mọi chuyện những gì. Người nói về Dandelion thì Dandelion là một người rất biết suy nghĩ. Nghĩ á. We talking about the same Dandelion? Man who loses a fortune worth half of Novigrad in one night? Dandelion can also be responsible. He always pays anyone who works for him on time, and he's never missed a performance. Sure hope your opening won't be the first. He's still not here. Well, he said as soon as he got the coin, he'd go see Polly, our choreographer. She's missed the last few rehearsals. I certainly hope he's not gotten into trouble. Anything's possible with Dandelion. Let me see if I can't find him. That is why an asshole you. Thằng này nó lại lấy tiền nó chạy mất nhở. Old man's always got it up there. Bảo là sau khi nó lấy được tiền nó sẽ đến gặp một em tên là Polly à. Priscilla xinh như thế này mà mày dám vừa xinh mà lại còn yêu thằng này một cách mãnh liệt luôn ấy. No. Yo, Dandelion, làm gì ấy? What's the ruckus about? Polly and her half-brained fiancé. They're fighting. She's the only one in this town who knows anything about choreography, and that lummox won't let her work for me. À, chồng thằng kia, chồng sắp cưới của em kia không để thằng này làm việc cho thằng này. What are you doing here? We were gonna meet at the Rosemary. We were, but you didn't show. Đúng rồi. Priscilla started to worry, so I came to Priscilla see lo how cho you anh were nên là doing. bảo tôi đến tìm anh. Priscilla started worrying about me? That's so nice. You Less just for noticed her that than now? for you, I'm sure. So Bây let's giờ mới get phát hiện back. ra là Priscilla Did you not tốt như thế hear à? what's going on in there? We've got to help Polly. Why do beautiful women always end up with such dicks? À nó No Crystal Light. idea. Stand back. Mày I'll bảo là break the tại door sao mấy down. em gái Wait, xinh luôn do luôn we gặp have mấy to thằng destroy khốn thế her nào? house? She keeps a spare key around here somewhere. Sao anh biết là có một How cái would chìa you khóa know she keeps dự a phòng? spare key around here? It's not as if we started working together yesterday. Before Polly joined forces with Hubio, You'd visit her often. Anh đến thăm cô ấy I'd hide nhiều out không? here while Priscilla and Polly rehearsed at the Rosemary in time. They worked on the dance numbers I composed. So Trốn ở đây lúc mà Polly's not one of your. cô ấy không phải là I never mix business and pleasure. The one exception being Priscilla. Who you were just saying is worried about us. So You. enough of the chatter and start looking. nghe nó điêu á, có khi là nó ngoại tình với con này đấy. Fine. Let's find the key. Tao mà biết là tao nói về Priscilla xong rồi tao sẽ đánh Priscilla hiểu không? Find anything? Not here.
Đây. The key. Rồi. Đứng lên đi mày. Nhìn cái gì nữa. Yo. Whoa! What the devil's this? Get out of my house! Watch it and leave the woman alone. What the? Phải được yên. She's my betrothed. Cô ấy là vợ chữa cưới của tôi. I love her. I'll not let her sway her ass in his brothel. Whoa, slow down there a minute. This is clearly one gigantic Ông ấy misunderstanding. bảo là không muốn vợ nó đi làm quân bị ấy rồi. Shove Quán your rượu. excuses up your ass. Sod off, or I'll split your skull. Mày giải thích. My Hey, friend thằng asked the you line giải nicely, thích đi. so please be courteous in return and hear him out, or we'll settle this another way. All right, talk. Lớn rồi mẹ cứ hơi tí sử dụng Polly's tay told chân. me so much about you. She said you're erudite and have an open mind. You said that. Bảo là em này khen thằng này rất là nhiều. There's a truth to it. My mind's the open salt, but its open saltedness ends when my betrothed starts wagging her ass around brothels. Get out of here, both of yous. Polly's not going anywhere. Để Dandelion nói hết đã. Let him finish. There's no brothel involved. You see, friend, Geralt just hit the nail on the head. For what you have there is the old publicity placard. Old? Very. From a time when my establishment was under different management. I, Mà cơ sở however, bảo là would cơ never sở let quán rượu của any thằng này indecency take là place in my cabaret. My very reputation precludes it. So, what's all this about? Your betrothed manage với is a thằng khác. first-class artiste, and I want to offer her a position worthy of her talents. She's to be my choreographer, Làm and người that dạy in nhảy. turn means she'll receive a share of the proceeds from every performance she choreographs. Đó là kiểu biên kịch You mean to điệu say nhảy ấy. coin? And fame. No flirting required. Đúng rồi. You have my word. Có thể tin tôi. Suppose. In that case. I knew you'd agree. It's settled then. See you at the Rosemary, Polly. Quán rượu của thằng này nó Well, I'm off. I'll catch mời up em to này you. về dạy nhảy. Whew. Never expected that to go so well. Không ngờ mọi chuyện nó lại suôn sẻ như thế. Nhanh hơn nếu mà anh bảo tôi trước. Could have skipped all that talking if you'd left it to me. What, so you could smack him? Stop to think how Polly react to that? Think she'd be thrilled? What if he smacked you back and won? He wouldn't have won. Thằng này nghĩ là thằng kia sẽ thắng mình á. Bây giờ I've vào still hỏi gotta nó đánh stop nhau by thằng nào thắng Roberts. nhá. Commissioned some new placards from him a while ago, but Hubio came across the old version. Plowing artists got some serious explaining to do. Who's Rodlick? Never heard of him? Hank Rotlick, famous portrait artist? Commissioned a portrait artist to paint your placards? Vẽ Henry's an old friend, needed the cần coin. dùng rất là đẹp. And I decided we needed new placards to promote the opening performance. Seats won't fill themselves, you know. Để tôi đi lấy cái này, anh đi I'll go see về. Rodlick. You head quán back rượu to the đi. Rosemary, or Priscilla will have my head. Priscilla đang rất lo cho Really? anh. You'd go? No, said that for the hell of it. Tell me where he lives. Portside. See you soon. Tao làm là vì em Priscilla chứ không phải là vì mày, ok? Nóc nóc. What the hell? Sao anh ra lại có kiếm vậy? Ủa, các anh có phải họa sĩ không ạ? Hay là các anh đến mua đồ? Looking for Rodlick. You ain't alone. Damn halfling's in debt to half the city, but I'm here to scrape mine before the carcass is picked clean. À, thằng này nợ. Not enough for everyone, so Tao bugger đòi off. nợ. Feeding time's first come, Không. first served. Tao không phải là người đòi nợ. Thì chỉ đến lấy mấy cái Take what collect you card want. thôi. I'm just here for some placards. You deaf? Didn't you hear me? This is all mine now. Fuck off, freak. Kìa anh, em nói Here I chuyện thought we'd resolve this peacefully. cách gọi là. Ui, You'll regret this, mutant. từ từ.
Kìa, mình bị kẹt. Mẹ mày cái Don't know how much Rotlick owes you, but everything in this house is mine. Want to get something back? Try the Vagelbud estate. Rotlick's losing his last crowns at the races, I wager. Now get the hell out of here. Mẹ cái camera ở trong cái phòng đấy khó chịu vãi nổi ấy. Mình không nhìn được một cái gì cả. Oh, the fuck did I just pick up? Cho em vào lại được không ạ? Thôi. Nhường chúng nó một hôm. Sau 4 lần gặp mày trên đường thì chết tao. Các bạn còn bị kẹt ở trong góc nữa chứ. Khó chịu vãi nổi. Henry Rotlick. You Rotlick? Henry Rotlick, artist, painter, debtor, and martyr to my art. At your service. Dandelion sent me. Dandelion gửi tôi đến đây. Tell him his placards are done and safely hidden away. Yet, alas, I cannot fetch them. Nó giấu đi cái thẻ. Cái bọn đòi nợ ấy đã đến đấy. Then you know my predicament. Thì anh biết là tắc rối tôi đang gặp rồi đấy. Has offered me the chance to win it all back. I'm to wager on a race. Cao đến Louverten này là ai? Not just anybody could afford to do that. De Louverton is not ai cả just nồi anybody. Thằng nào hết tiền là quay đến cờ bạc à? What the hell? Of the well-known family of gem dealers. One debt more or less makes little difference to him. What's there to worry about? This is your chance to settle up, get a clean slate. I've had a spell of bad luck lately. Should I agree to De Louverton's offer and lose, I shall be in bondage to him for all time. Tôi sẽ thắng lùng đua này cho anh. I'll enter the race. You'll bet on me, win, pay your debts, then give me the placards. You are that good a rider? Far from the worst. Go tell the Count you accept his offer. Anh đừng lo. Cùng lắm là em mà không thắng thì anh mất tiền thế thôi. Chặn đường. Ôm lại sướng quá. Mình có mất đồng nào đâu. Đúng không? Kể cả mình thua thì nó mất tiền chứ không phải là mình mất tiền đâu. Được chưa? Take it easy. Thank you. I never expected this. May I ask to what I owe this generosity? Sao anh lại giúp tôi? Let's just say I like to do a good deed from time to time. Why? Mình là người tốt. Can we get those placards now? Làm việc tốt thế thôi. I'll bring them to the Rosemary in time. Just as soon as I settle my obligations. Anh bảo là nó sẽ đem cái See you there. Cái đồ này đến cho cái thằng kia. Bây giờ quay lại với Dandelion. Well. See, the crew's been hard at work. Not bad. Mà trời đang mưa, sao không làm một cái mái che cho họ, mái che ấy. Accoutrements on the wall.
Priscilla picked them. Well, I must admit, you have great taste. Em có What rất là đẹp. about Rotlick? Did you get the placards? Rotlick thì sao? Rotlick said he'd bring them on his own. Should be here soon. Great. Rotlick bảo là anh The ấy sẽ best đến. way I can think of to promote the chameleon. Không phải là Rosemary Never Time mà. mentioned wanting to change the name. Rosemary in Time wasn't all bad, but it conjured images of Temerian cuisine served by waitresses in peasant garb. Chameleon's a lot better for a cabaret, apart from which it emphasizes that the place has undergone a transformation. Just a better ring to it all Ai round. bảo là cái tên cũ nó nghe giống như là một món ăn của bọn Temerian ấy. Và nó không có nên là muốn đổi. Thế còn mấy cái điệu nhảy thì What sao? about choreography? Prepared anything Có special chuẩn for bị the gì đặc opening? biệt không? We haven't, but Polly has. She's Chúng ta thì priceless. không, nhưng mà Came in Polly and thì brought có. the girls in line before I could say knickers. Premier will have the audience on their feet, on their knees, both at the same time. Khán giả chắc chắn là sẽ thích thú lắm. Có thể Guess everything's ready. So when's the opening? Soon. có vẻ mọi việc We start đã our chuẩn dress bị sẵn rehearsal sàng now. rồi. I just need to nip back home for my dress. Ui, em này đi mặc váy á. Thanks for everything. Cảm ơn về mọi Don't việc. mention it. Không gì anh trai. Seems my cabaret dreams are about to come true. So, around to celebrate? Uống không? I'm buying. Tôi mời. Đấy. Quán của nó không mời thì thôi đấy. Why not? That's my boy. The foreman mentioned he saw you and Priscilla talking, He's all right. and she say anything about me? Priscilla có nói gì về tôi không? She Ôi, said có khen anh. something that made me think she's not entirely normal. What? That you're responsible. Anh Got rất là your có feet trách nhiệm. planted firmly on the ground. You're pulling my leg. Anh nói đùa tôi đúng không? Not this time. Không đùa đâu. Priscilla là một người phụ nữ tốt đó. One thing's eating me. How do you manage to get the Làm sao loan anh from lại Sophronia? xin được vay tiền từ Sophronia? Wasn't easy. She got so excited about our performance, I had to read to her for 4 hours. 4 hours from the cloak and the dagger. Đọc cho em đấy nghe. You didn't. Are you 4 crazy? tiếng. Who do you think I am? 4 tiếng rồi đọc một bài tiểu thuyết cho em kia. Chứ không phải là ấy. She's late, of course. She knew how important this night was to me. Of course she did. Probably just making herself gorgeous. Takes time. So it's true. A woman's vanity knows no bounds. Ask the dandelion. Priscilla, she's Làm sao? Priscilla làm sao? What? Speak, man. badly hurt. Been attacked. They took her to Vulmerius Hospital. Một thằng chó nào đụng vào em Priscilla vậy? Hurt? Geralt, come with me, please. Of course. Let's go. Đương nhiên rồi. Sao Priscilla bị tấn công vậy? Gods. Priscilla. Cô còn Is sẽ she gonna live? cô sẽ sống chứ? I'd say that's certain. Her condition's critical but stable. Beg your pardon, but you are a relative? Relative? No, a friend. A very close friend. Bạn rất là Dandelion, correct? Dandelion She đúng không? uttered the name in her few moments of lucidity. Tôi có nhắc đến tên I anh. am Joachim von Gratz, head of vâng. surgery. Until recently, a lecturer at Oxenfurt Academy. Đâu cái Enough of the courtesies. What are her injuries, besides her eye? A concussion, cranial swelling, incision into her larynx, and scalding inside the throat and esophagus. Clearly someone forced her to imbibe a caustic fluid. bắt em này uống bắt em uống một cái thuốc độc nào đấy, tức là cái này không phải là một vụ cướp bình thường đúng không? So this was no Không phải là một vụ ordinary tấn công bình attack, thường. no robbery. Clearly not. Không phải. It was the act of a demented mind, and not its first. How can you know that? I've seen Không phải wounds lần đầu like tiên. this. They're not the kind one would forget, don't you agree?
In fact, just this week, a corpse turned up in the morgue with similar injuries. And no heart. No heart? You mean that might have happened to Priscilla? Có một cái xác mà xuất hiện ở trong cái chỗ bọn này phát hiện ra cũng có những cái có những cái dấu hiệu của em này, và cái xác đấy còn không hề có bất kỳ Find the bastard who did this. Find him and kill him. Don't need any convincing. Come on, Dandelion. Let's think about what we can do. I would suggest examining the previous victim's corpse. It has yet to be autopsied. Nên kiểm tra cái xác chết của xác chết cũ mà thằng này phát hiện ra, bọn này phát hiện ra. No need to look astonished, gentlemen. As a surgeon, I know the importance of preventive medicine. Rather than wait for this maniac to strike again, I'd prefer to excise him. Not unlike a tumor. Great analogy, but this tumor's not gonna sit there, wait to be excised. Appreciate the help, but I doubt you know what you're getting yourself into. I know perfectly well, and I assure you I can take care of myself. Easy assurance to make, harder to back up, especially if you've spent your whole life wielding a scalpel, not a sword. Look at this scar. Don't be shy. Any idea what leaves such a mark? A flail. Morning star, maybe. What do you think? A blow sustained at the operating table? No? Let me repeat. I know what I'm doing. Ôi anh ơi, anh già rồi chứ không còn trẻ nữa đâu. Think they'll let me into the morgue? Hoặc là bây giờ vào nhà xác được không? Certainly not. But you can also get inside. Không thể đi vào nhà cửa chính được, nhưng mà có thể đi từ cống. Travel them often, doctor? As often as required for the pursuit of preventive medicine. Hôm nay cũng ai xuống cống á? What the... Alternative treatments. Aggressive ones, I'm guessing. Interesting. We can discuss this en route. Are you ready? Mm-hmm. Ready and intrigued. I'll get whoever did this, Dandelion. Even if it's Hierarch Hemmelfart himself. Cái thằng nhà vua tao cũng giết luôn. Đụng đến nhan sắc của một em gái xinh như thế này. You lead. Tại sao lại mình đi trước? Ông biết đường sao ông không đi trước đi? So, prevent medicine you practice in the sewer. What's that about? Think. Sewing up drama victims can grow awfully tedious. Is it not better to nip the problem in the bud? I tried to get the temple guard to enter the sewers, alas, to no avail. So I took matters into my own hands. That note. Hear that? Been hearing it for a while. Draw your weapon. Tao đánh dai, đừng có gào thét lên nếu mà không cần thiết. Để em còn tập trung vào combat. Anh Giai bảo anh Giai đi vào đây nhiều lắm rồi mà. Động ma. Ơ. Ô mày lại sợ chúng mày quá cơ. Đi đâu nữa? Priscilla. Lên trên à? How's it look? Give it to me straight, no sugarcoating. Priscilla như nào? Vết thương của cô ấy sẽ hồi lại, nhưng mà giọng của em, giọng của cô ấy thì... Any remedy for that? I fear only your friend Dandelion can be of help on that count.
Còn có cách nào khác để giúp không? Thì thằng ấy bảo là chỉ có Dandelion mới giúp được thôi. Ôi khổ thân nhờ, em này có thể là sẽ bị mất giọng ấy, sẽ không hát được. Ôi khổ thân ấy. Một ca sĩ mà anh em biết là mất giọng thì thôi rồi đấy. Kinh khủng buồn luôn. Take the ladder. This is the place. Come, the quicker we take care of this, the better. Why? Got somewhere to be? Someone might disturb us. The coroner, for example. Or Reverend Nathaniel Pastodi. Very well. We seek the corpse of a dwarven woodcarver. Đậu phộng cho mắm tôm. Ôi em nào. Ôi. Human. Wrong body type. Let's keep looking. Bảo là một cái thằng dwarf mà. Đây. Looks like necrophage has got to this one. Không phải. Cái nào ấy? Ở đâu ấy? Không phải à? Nó là ở đâu? À phải đi tiếp à? Mày đây nói với em. Ủa, nhiều đồ thế thề. Anh dai đi tìm đi. Xong rồi em lút đồ. Gì cũng là em làm hết thế này thì anh ta đi làm gì? Đây không phải rồi, đây là con gái rồi. Dwarf cơ. There. That's gotta be him. This one's a she. Remember, beards are no indicator of gender amongst dwarves. Let's keep Vãi looking. nổi, đây là đứa con gái ạ. Không đứa ai. A dwarf, but the hands. Not a carpenter's. A banker's more likely. Mà thằng này làm việc ở nhà ngân hàng. Đấy thằng này. Calluses on the fingers, sawdust in the beard, clothes sticky with sap. Must be our dwarf. Excellent. I trust you don't grow weak in the knees at the sight of blood. Not a bit. Start the autopsy. Where? Bắt đầu khám nghiệm tử thi đi. Let's look at his head. Hair smells like it's burnt, like he was in a fire. Notice anything cháy. else? That his eyes have been scooped out, for instance? Mắt nó đã bị móc ra rồi, moi ra rồi. Those burn marks I see in his eye sockets. Yes. Vết And cháy ở some trong grey dust. mắt. Ash, it seems. Very fine. Murderer Oh, gouged some out his eyes, then put burning coals in the sockets. So it seems. Phải nồi. Looking at the wounds, it appears our woodcarver was still alive when it happened. Kinh vãi nồi ạ. Tức là thằng này nó cái thằng giết người ấy, nó lấy moi mắt cái thằng này ra, xong rồi nó cho than nóng vào trong mắt lúc mà thằng này vẫn còn sống chưa chết. Let's examine the mouth. Burns, blisters. Đốt cháy. Just like Priscilla's. See this? Incision made into the voice box. Indeed, so thin as to be nearly unnoticeable. A small, extremely sharp instrument. Scalpel. But why? The wound is too small to bleed, and there are signs of swelling. The murderer... I believe he performed a tracheotomy, so the victim wouldn't die too soon. Tác nhân này nó không muốn nạn nhân của nó bị chết nhanh quá. Let's examine his torso. What have we here? Deep wound on the left side of his rib cage, and a scar the length of his stomach. Vết sẹo ở... Let's examine the chest wound. Yeah, heart carved out, wound cauterized. Wait a minute, there's something else. Nó bị lấy mất tim rồi. Ôi, phải nổi. Thật ra nổi hết cả saga.
Gì đấy? An egg from an amphibian. A salamander? Scorched but intact. Một con I salamander. attended some lectures in herpetology as a student. Afraid I don't recall any amphibians that would lay eggs in corpses. So either Professor Cochrane was deeply mistaken, or this is our murderer's doing. Có trứng của cái bọn của con salamander trong này. Look at the scar. Wounds long and thin, an incision, but the edges are ragged. Means nothing. Look, no swelling, no bruises. An old injury, perhaps an accident in the workplace. Cái vết sẹo này thì không liên quan gì đến vụ giết người này cả, có thể là chấn Open thương the từ lâu rồi. abdominal cavity. Due warning, it will stink of rot. Once fought a Zoogle up to my waist in sewage, so I doubt... Wait. Smells not rot. Đấy không phải là mùi bị... Formaldehyde. A medical novelty. Heavily diluted, it's remarkable at preserving organic tissue. In stronger proportions, it's more destructive than acid. Explains why there's no smell of decay, and why his throat's scalded. Look at his hands. These welts. Rope burns, right? He was tied up. Bị trói. I'd expect so. No one could sit through such torture unless... Mày có thể ngồi yên khi mà bị tra tấn như vậy. Yes, that of a victim. Spent a year in the dungeons of Tretogor. Long story. Some other time, maybe. See the callus? Our dwarf wore a ring, but someone took it off him. Mày có đeo một cái nhẫn nhưng mà có vẻ có người cướp mất rồi. See anything interesting on his legs? His right foot. The ankle swollen, toenails broken. He clearly kicked something very hard. Right before he kicked the bucket. Doesn't strike me as the right time for jokes. Apologies. We surgeons, we've a different sensibility. Mm-hmm. And a different sense of humor. Genital là chim. His genitals. We ought to inspect those. I sincerely doubt they bear any relation to the matter. We'll see, man. We'll see. Pull down his trousers and... shit. Syphilis, actually. Early stages. No sign of diffusion. Think there could be a connection? Only as the killer's potential motivation. Alright, I know we're not. Alright. Think I know enough. Enlighten me, please, because I've still no notion what this is about. What the motive might have been. Sao nó lại gây ra thằng này? Có khi là một nghi lễ It's gì? some kind of sick ritual. You saw it. Burns in the eye sockets, cavity where the heart should be, scalding liquid, all centering on warmth, heat, fire. A fire eternal. Or the eternal it's fire. A lead worth following. Any idea what his name was? Fabian Meyer. And I'm Hubert Reich, the coroner. I've come to perform the autopsy, but I see you've done it for me, Joachim. As always, you interfere where you're neither needed nor wanted, drag others into trouble in the process. Who is this? A student. Lifelong learner. Got a couple questions for you. Very well, speak. But be quick. Reverend Nathaniel has come by for an inspection. He'll be here shortly. Hai người biết nhau à? You old friends? Hubert taught me the rudiments of medicine long ago. And not very well. Thằng này... You've still not mastered certain basic principles. For example, that a doctor's role is to treat the ill, not save the world. You've not changed a bit. A compliment? No, a statement of bác fact. sĩ là phải 30 years, cứu người, and you've not changed cứu người chứ a không phải là bit. cứu thế giới. Woodcarver's body. Where was it found? It's important. Plan to investigate? Exciting. He died in his workshop south of the market square, just beside the gate to Far Corners. That poor Trebirates was attacked there. City's abuzz about it. But the woodcarver, Eustace the corpse collector, brought us the body. You should speak to him. Saw him just around the corner. Near... thu thập Greetings, Your Reverence. Who are these people? I believe I made it clear no one's to be allowed in under any circumstances. You did, but they're friends of the deceased. Here to collect the body. Out of the question. Show them out at once. Bảo là mình là người quen của bọn. Wishes. Gentlemen, follow me. You shall leave
via another route. Tiễn gặp thanh niên này tốt bụng đấy Why à? did you cover for us? I was covering my own arse. If Reverend Nathaniel had learned someone had entered the morgue, then cut open a corpse without his permission, I'd be in deep trouble. Biết là có người vào trong nhà xác. As ever. Well, while I don't approve of your willfulness, I also wish to see giết chết this thằng này murderer hang. So, should I learn anything new related to this case, I will let you know. Để giúp mình. Thank you. Và nó có thông tin gì mới về cái vụ án này? Nathaniel, who is he? Nathaniel là ai? Who is he? A scoundrel, a rogue, like every man who wears the robes of the eternal fire. Most are scoundrels before they ever put on the robes. True in his case as well. Before he donned the frock, Nathaniel was a torturer, delighted especially in torturing women. Later, Hierarch Hemmelfart appointed him to oversee the morgue. He deals with the temple guard, supervises cremations, conducts funeral masses in the temple on the Isle, and so forth. Dream job. Might have told me you know the coroner. We could have skipped the trip through the sewers. I know him. Thằng này nếu mà có người quen thì có thể đi thẳng. Ở đây thì đỡ phải đi xuống cống. Và ông này bảo là bởi vì biết nó nên là muốn tránh nó ra. Thôi, bắt thằng này Don't aim to press you. Thank you. I've nothing to hide. It's just an old wound, unhealed as yet. What will you do now? Plenty of leads. Woodcarver's workshop, the corpse collector who found him, alley where Priscilla was attacked. Got work to do. As do I. At the hospital. I must return there. Trở lại bệnh viện. But I shall keep my fingers crossed. And I'll keep my eye on you. I'll keep my eye on you. I have my eye on you. You got water on the brain? Rồi, có gì thì tí nữa mình chơi tiếp nha anh em. Bây giờ mình đi ăn đã chứ mình ngồi chơi này chắc 5 tiếng đồng hồ rồi, mình thực sự rất là đói. Và nếu mình có đăng cái nhiệm vụ này lên thì cảm ơn các bạn rất là nhiều nha. Bye bye.